Gió lốc vượt núi. Cỏ phục sinh vẫn còn. Âm dương điều hòa. Phá rồi mới lập. Chân khí y võ Diệp ra. Cuối cùng cũng đột phá. 3 năm. Từ nay về sau, ta không còn là phế vật nữa. Phế vật, ngươi đang ở đâu? Hôm nay gia đình có tiệc, ngươi không biết sao? Cả nhà đang đợi ngươi đấy. Ngươi không muốn ở nhà ta nữa sao? Ta tới ngay đây. Ở rể Giang gia 3 năm. Vì vấn đề công pháp, y thuật trong não bị phong ấn, không thể sử dụng y thuật. Chỉ có thể ở rể, là một ông chồng nội trợ, nhẫn nại chịu đựng. Nhưng trong mắt người nhà họ Giang, ta chỉ là một phế vật. Điều duy nhất khiến ta an ủi là vợ ta đối xử với ta cũng không tệ. Giờ đây tiểu gia ta công pháp đại thành, nhất định sẽ cho các người biết tay. Mặc Nhi, các ngươi nhận nhầm người rồi. Mặc Nhi, những năm qua sống có tốt không? Nắm giữ tài lực 60% của tinh quốc đại công tử Diệp gia, bỗng chốc trở thành phế vật, nương nhờ nhà người làm một chàng rể. Bà nói xem. Nhưng dù vậy cũng tốt hơn là ở Diệp gia. Mẹ sai rồi, là mẹ và Diệp gia có lỗi với con. Về nhà với mẹ đi. Em trai con gặp chuyện rồi. Con là người thừa kế duy nhất của Diệp gia. Diệp gia cần con. Năm đó các người thiên vị Diệp Hằng, dưới sự xúi giục của hắn, hoàn toàn không màng tình thân, đã đuổi ta ra khỏi nhà. Nếu không phải tôi phúc lớn mạng lớn, thì đã mất mạng từ lâu rồi. Bây giờ lại chạy đến nói với ta cái gì? Nhà cần ta, muốn ta quay về. Mơ giữa ban ngày, tránh ra. Mặc Nhi. Phu nhân, đại công tử có khúc mắc trong lòng. Chuyện này không thể nóng vội. Chúng ta phải chuẩn bị đánh trận Trường Kỳ. The film was translated and narrated by M Media. Tới rồi. Phế vật, tham gia tiệc gia đình là để gây quỹ thuốc men cho cha ngươi. Lát nữa ngươi ít nói thôi. Bởi vì ngươi mà mượn không được tiền thuốc men, ta không tha cho ngươi đâu. Mẹ ăn cơm trước đi. Bản thiếu gia bị trẹo chân, cần tìm cái ghế lót để lót một chút. Ngươi cút ra, đứng dựa tường đi. Một thứ như cờ hó, không xứng ăn cơm cùng chúng tôi. Giang Phi, tôn trọng em rể con một chút. Cái tên đó còn là em rể của con nữa chứ. Ăn không ngồi rồi. Chỉ là một con sâu gạo, ngươi còn xứng làm em rể ta sao? Bị sỏi thận, số người xui xẻo rơi vào tay ta, không cho ngươi một bài học. Thật tưởng ta dễ bắt nạt. Ta nào có sợ, ngài vừa mới ngã mà. Để ngài té ngã thì đó là trách nhiệm của ta rồi phải không? Còn không cút. Ngài vừa nói chân ngài bị bong gân. Ta trước đây có học qua một phương pháp xoa bóp, ta xoa bóp cho ngài. Đồ phế vật, cũng khá là biết điều. Nào, hôm nay hầu hạ bổn thiếu gia, xoa bóp cho tốt vào. Bổn thiếu gia thoải mái, sẽ thưởng cho ngươi miếng thịt. Làm đi. Phế vật, mặt mũi chúng tôi đều bị ngươi làm mất hết. Nào, mọi người xem đi. Con rể nhà họ Giang chúng ta đang xoa bóp chân cho anh vợ. Đau quá. Bà nội đau. Bà nội ơi, bà nội, mau đuổi tên phế vật này ra ngoài đi. Tên phế vật nhà ngươi, cho ngươi tham gia tiệc gia đình, đã nể mặt ngươi lắm rồi. Ngươi còn làm hại cháu trai ngoan của ta. Người đâu? Ném tên phế vật này ra ngoài cho ta. Ta làm hại hắn, ta có lòng tốt xoa bóp cho hắn. Hắn nói ta làm hại hắn, đúng là ta làm hại hắn rồi. Phế vật, còn muốn cãi? Phi Nhi nhà ta lúc nãy vẫn còn khỏe mạnh. Ngươi xoa bóp cho nó 2 cái, liền xảy ra chuyện. Không phải ngươi hại thì là ai? Bà nội, cứu cháu với. Ngươi, bà nội, cứu anh trước đã.
Chuyện khác tính sau. Chờ chút nữa rồi tính sổ với ngươi. Tiểu Dương, mau xem cho cháu trai ngoan của ta. Hay cho ngươi, Diệp Mặc, ngươi muốn hại mất mạng lão tử. Ta thấy ngươi không muốn ở lại nhà họ Giang chúng tôi nữa. Người đâu? Khiêng hắn ra ngoài cho ta xem ai dám động vào anh ấy. Dương ca, ngài chưa bao giờ nói dối. Ngài nói cho bọn họ biết, có phải ta đang hại Giang Phi không? Giang Phi là tái phát sỏi thận, không liên quan gì đến Diệp Mặc. Giang Phi, xin lỗi Diệp Mặc đi. Xin lỗi một tên phế vật. Mơ đi, đừng làm ầm ĩ nữa, ngồi xuống ăn cơm. Vâng, bà nội. Bà nội, đây là khối ngọc mà cháu đã bỏ ra 5 triệu mua cho bà. Đeo nó vào, có thể kéo dài tuổi thọ. Mong bà nội thích. Cháu trai ngoan của ta. Bà nội không uổng công yêu thương con. Mẹ, Quốc Long bị suy thận. Chúng ta không có tiền để cho anh ấy phẫu thuật. Con muốn mượn mẹ ít tiền. Mượn tiền? Gia tộc bây giờ lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Các con thử nói xem. Thằng rể vô dụng. Các con lại không nên thân. Còn muốn mượn tiền nữa. Mau nhìn cháu ngoan của ta này, bỏ ra 5 triệu mua ngọc bội tặng bà. Thật hiếu thảo. Bà ơi, bà đã cho chúng con cuộc sống. Chúng con là phận làm con cháu, nên hiếu kính với bà. Ngọc Hàm dùng cho người đã khuất, lại tặng cho bà. Anh thấy hắn là muốn bà mất mạng sớm đấy. Diệp Mặc, anh nói bậy bạ gì vậy? Này Diệp Mặc, cậu là đồ khốn nạn. Cậu biết cái gì? Cút ra ngoài cho tôi. Ở nhà họ Giang này tôi không muốn nhìn thấy cậu nữa. Nghe thấy chưa? Còn không mau cút. Bà nội, bác sĩ Dương nhanh lên, mẹ tôi sắp không được rồi. Bà nội, bà tỉnh lại đi. Bà tỉnh lại đi mà. Bà nội, sao rồi bác sĩ Dương? Tôi không thấy gì bất thường. Các chỉ số của bà cụ đều rất bình thường. Bà ấy không phải bị bệnh. Thứ đó là đồ người đã khuất dùng, chứa âm khí. Bà ấy là bị tà khí nhập thể rồi. Diệp Mặc, cậu bớt nói bậy đi. Cậu biết cái gì? Tránh ra. Đỡ bà ấy dậy. Này cậu. Được rồi đó. Bà nội, thứ này là đồ người đã khuất dùng. Tôi lấy nó đi rồi, âm khí sẽ tan biến. Quan trọng nhất là tôi dùng khí điều hòa cho bà. Nếu không bà cụ hôm nay mất mạng rồi. Giang Phi, bà nội cưng chiều cậu như vậy, cậu lại muốn hại bà ấy. Bà nội, chuyện này con không cố ý. Thứ này là con bỏ ra 500 đồng mua ở hàng rong, không phải 5 triệu sao? Đến giờ còn nói dối. Thôi được rồi. Phi Nhi là người thế nào? Tôi rõ nhất. Nó cũng bị người ta lừa thôi. Lỗi không phải ở nó, lỗi không phải ở anh ấy. Bà nội, nếu không có Diệp Mặc, không biết chuyện gì đã xảy ra. Xảy ra chuyện gì chứ? Em tưởng là tên vô dụng này cứu bà nội sao? Đó là bà nội phúc lớn mạng lớn. Hơn nữa, tà khí gì đó. Toàn chuyện nhảm nhí. Anh cái gì mà anh? Giang Thanh Tuyết, anh chưa tính sổ với em lại còn đổ oan cho anh. Anh hỏi em, tập đoàn chúng ta 2 năm nay làm ăn không tốt, bảo em đi bàn hợp tác với Hoàng Tổng. Em thì sao? Lại còn đánh người ta. Bàn hợp tác? Tên dê sồm đó muốn giở trò với em đánh hắn ta còn nhẹ đấy. Thanh Tuyết nói đúng. Bớt nói nhảm đi. Bà nội, cháu xin lấy nhân cách ra đảm bảo từng câu từng chữ đều đúng. Được rồi, chuyện lần này ta tạm thời không tính sổ với con. Giang Thanh Tuyết, em đừng tưởng bà dễ nói chuyện. Chuyện này coi như xong. Anh nói cho em biết, chuyện này chúng ta chưa xong đâu. Từ hôm nay trở đi, khấu trừ 1 năm lương của em. Cút ra ngoài cho ta. Chuyện này vốn dĩ không phải lỗi của Thanh Tuyết. Đồ vô dụng. Ở đây có chỗ cho ngươi lên tiếng sao? Còn không mau cút. Muốn ta gọi bảo vệ đuổi các ngươi đi sao? Bảo vệ? Ai mà lớn giọng thế nhỉ? Trần Thúc, Diệp Mặc, chú cũng quen biết với tên vô dụng này sao? Xem ra chú cũng là đồ vô dụng.
Đây là tiệc gia đình nhà họ Giang ta. Nếu biết điều thì mau cút cho ta. Người bảo ta cút. Xin lỗi Trần Tổng, tôi đến muộn. Các người có biết Trần Tổng là ai không? Ông ấy là người của Diệp gia Trung Châu. Nhà họ Giang các ngươi nếu không muốn phá sản thì mau xin lỗi Trần Tổng đi. Rời khỏi phòng rồi cút ra ngoài cho ta. Sao ngươi có thể đến Tử Tinh Quốc được? Có đến 60% tài lực của Diệp gia. Tên vô dụng này sao có thể quen biết nhân vật lớn như vậy chứ? Trần Tổng, thành thật xin lỗi. Ta thay mặt cháu trai ta xin lỗi ngài. Xin lỗi. Chúng tôi xin phép rời đi. Bà nội, bà không cần phải đi. Xin giới thiệu với mọi người, vị này là hàng xóm hồi nhỏ của tôi, Trần Thúc. Nếu đã gặp nhau rồi thì chúng ta cùng ăn một bữa cơm đi. Thiếu gia, đây là không muốn mình trước mặt người nhà họ Giang tiết lộ thân phận của cậu ấy. Đồ vô dụng. Người tưởng ngươi là ai hả? Người ta chỉ là hàng xóm của ngươi thôi. Ngươi tưởng sẽ nể mặt ngươi sao? Mọi người ngồi xuống ăn cơm đi, đợi đã Trần Thúc. Giang Phi, cả nhà các ngươi cút đi. Tôi thấy cả nhà các ngươi là ăn không vô. Đồ vô dụng, ngươi dám chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng, đuổi cả nhà chúng tôi đi. Ngươi chán sống rồi sao? Dám ăn nói hỗn láo với cháu trai ta, ngươi chán sống rồi hả? Diệp Mặc, ngươi tưởng có hàng xóm ra oai lên mặt được rồi sao? Đừng quên, ngươi chỉ là con rể nhà họ Giang chúng tôi, còn ông ấy chỉ là hàng xóm thôi. Người đâu? Đưa cả nhà bọn họ ra ngoài cho ta. Mời. Diệp Mặc, chuyện hôm nay người hãy nhớ kỹ cho ta. Còn chưa đủ mất mặt xấu hổ sao? Đi. Bà nội. Trần Thúc, ngồi đi. Tôi còn có việc, tôi đi trước đây. Được, vậy Thúc cứ đi thong thả. Diệp Mặc, xem như nể mặt hàng xóm Thúc Thúc. Việc ngươi đuổi cả nhà Phi Nhi đi, ta không so đo với ngươi. Nhưng ngươi nhất định phải khiến Trần Tổng trở thành đối tác hợp tác của chúng ta. Nếu không, cả nhà các ngươi cút khỏi Giang gia cho ta. Được thôi. Đồ vô dụng. Ngươi muốn hại mất mạng cả nhà chúng ta sao? Diệp Mặc, anh có biết mình đang nói gì không? Hãy tin anh. Tin tưởng ngươi. Người ta là Trần Tổng đó, chính là hàng xóm cũ của ngươi. Trước đây giúp ngươi, đối với người ta mà nói chỉ là việc nhỏ. Ngươi lấy đâu ra tự tin cho rằng người ta nhất định sẽ đồng ý hợp tác với Giang gia? Diệp Mặc, anh thật sự quá khiến em thất vọng. Em tin anh lần này đi. Tin ngươi. Ngươi đã tự tin như vậy, vậy thì ngươi hãy đi mượn Trần Tổng 80 vạn để cha ngươi làm phẫu thuật. Nếu ngươi mượn được, chúng tôi sẽ tin ngươi. Mẹ, bệnh của cha cho con 1 tháng còn nhất định chữa khỏi. Căn bản không cần phẫu thuật. Phế vật. Một lần là biết ngay, còn giả bộ cái gì nữa? Ta nói cho ngươi biết, nếu cha ngươi xảy ra chuyện, cả nhà chúng ta bị đuổi khỏi Giang gia, ta sẽ không tha cho ngươi. Chúng ta đi. Bà nội, chuyện của Trần Tổng con sẽ tự giải quyết. Nếu không có việc gì, con xin phép đi trước. Giang lão phu nhân, xem ra sau này Giang gia sẽ không còn yên ổn nữa. Bà vẫn nên giữ gìn sức khỏe. Diệp Mặc, chuyện anh nhắc nhở bà nội về Ngọc Thạch là em hiểu lầm anh. Em còn tát anh một cái. Xin lỗi. Anh có thể tát trả lại. Em cũng là lo lắng, sợ bà nội làm khó anh. Ai lo lắng cho anh? Tự mình đa tình. Đúng rồi. Chuyện của Trần Tổng em sẽ tự mình xử lý. Sau chuyện này, nếu bệnh của cha em không khỏi, anh yên tâm, em sẽ không liên lụy anh. Em sẽ ly hôn với anh. Thanh Tuyết, chúng ta sẽ không ly hôn. Bệnh của cha cứ chờ đã. 1 tháng nữa, khi căn cơ khí cảnh võ đạo của ta vững chắc, ta sẽ chữa bệnh cho cha. Tiểu Tuyết, ăn sáng thôi. Mẹ con không ăn
Xảy ra chút chuyện, con đi bệnh viện một chuyến. Thanh Tuyết, sao vậy? Đồ vô dụng, lo nhiều chuyện vậy làm gì? Ngươi vẫn nên nghĩ làm sao nói chuyện hợp tác với Trần Tổng đi. Cả nhà chúng ta mà bị đuổi khỏi Giang gia, tôi sẽ không bỏ qua cho cậu để anh đi với em. Hắn ta đi làm gì? Ăn cơm trước đã. Thanh Tuyết, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? 2 ngày trước, em đem sản phẩm bảo vệ sức khỏe mới của tập đoàn chúng ta giới thiệu cho Lý Tổng của tập đoàn Lý Thị. Không ngờ, hôm nay ông ấy sau khi ăn xong, trực tiếp hôn mê nhập viện. Bác sĩ nói, đều là do sản phẩm bảo vệ sức khỏe đó gây ra. Nếu chuyện này xử lý không thỏa đáng, tập đoàn của chúng ta sẽ gặp rắc rối lớn. Sản phẩm bảo vệ sức khỏe khiến người ta có vấn đề. Không thể nào. Sản phẩm bảo vệ sức khỏe mà các người phát triển, anh có quan tâm? Bên trong không có chất nào gây hại cho cơ thể người. Giang Phi, Giang Thanh Tuyết, việc tốt cô làm đấy. Bây giờ người nhà Lý Tổng kiện cáo đều kiện đến tôi rồi. Hiện nay các phương tiện truyền thông lớn đều đang phơi bày chuyện này. Nếu cô không xử lý tốt chuyện này, tập đoàn Giang Thị chúng ta sẽ thân bại danh liệt. Cô cứ đợi mà lấy cái mạng tạ tội đi. Chuyện này tôi sẽ xử lý tốt. Tốt nhất là vậy. Đồ tiện nhân, nếu chồng tôi có mệnh hệ gì, tôi sẽ không bỏ qua cho cô. Dừng tay, thả tôi ra. Diệp Mặc, em không sao chứ? Không sao. Có gì từ từ nói. Nếu cô còn dám động tay động chân với vợ tôi, đừng trách tôi không khách khí. Chỉ dựa vào các người. Bác sĩ đã nói với tôi rồi, chồng tôi uống sản phẩm bảo vệ sức khỏe của Giang Thị tập đoàn các người. Hôm nay, nếu các người không cho tôi một câu trả lời thỏa đáng, tôi sẽ không bỏ qua cho các người. Bác sĩ, tình hình của Lý tiên sinh thế nào rồi? Tình hình bệnh nhân không khả quan, nhưng chúng tôi có thể khẳng định chắc chắn 100% là nguyên nhân bệnh của bệnh nhân là do uống sản phẩm bảo vệ sức khỏe. Trình độ y tế của chúng tôi có hạn, e rằng không thể chữa trị cho Lý tiên sinh. Chúng tôi đề nghị các vị chuyển viện. Bác sĩ, bệnh viện các vị là bệnh viện hạng 3 tốt nhất Thiên Giang. Các vị đều bó tay. Vậy chồng tôi, cho dù có đến Trung Châu cũng vô dụng. Nếu chồng tôi không sống được, tôi sẽ không để các người yên đâu. Tôi có thể cứu. Anh là bác sĩ sao? Tôi không phải. Anh không phải bác sĩ, anh lấy gì mà cứu người? Anh nghĩ tôi là một người phụ nữ dễ bắt nạt lắm sao? Tôi nói cho anh biết, tôi không phải người dễ bị bắt nạt đâu. Nếu chồng tôi mất mạng, tôi nhất định sẽ bắt các người chôn cùng. Tôi không phải bác sĩ, nhưng tôi có học chút y thuật. Tôi có thể cứu Lý tiên sinh. Bác sĩ cũng bó tay, chỉ dựa vào các người. Chồng ơi, tránh ra. Chồng, anh không cứu được nữa rồi. Họ còn muốn giày vò anh. Tôi không tha cho anh. Còn làm loạn nữa, chồng cô tiêu đời đấy. Diệp Mặc, anh đừng làm loạn nữa. Buông ra. Tiên sinh, anh còn làm loạn, tôi sẽ báo cảnh sát. Buông chồng tôi ra. Anh làm gì vậy? Thả anh ấy ra. Bệnh nhân bây giờ căn bản không chịu nổi sự giày vò như vậy. Diệp Mặc, anh dừng tay lại. Chồng, đi chỗ khác. Được rồi đó. Bác sĩ, mau xem chồng tôi thế nào rồi. Bệnh nhân đã không còn dấu hiệu sinh tồn nữa rồi. Anh hại mất mạng chồng tôi. Tôi muốn anh và vợ anh ngồi tù mọt gông, cho tập đoàn Giang Thị của các người phá sản. Diệp Mặc, anh làm em quá thất vọng. Báo cảnh sát đi. Chồng, anh tỉnh rồi. Anh không sao rồi. Sao có thể như vậy được? Dấu hiệu sinh tồn của bệnh nhân đã trở lại bình thường. Điều này quả thật là kỳ tích của y học lâm sàng. Tiên sinh, thủ pháp xoa bóp anh vừa dùng là thủ pháp xoa bóp trong Quảng Ý, đánh ngựa vượt qua sông Thiên Hà. Không sai, chính là chiêu này. Có thể nhận tôi làm đồ đệ không? Không được. Thủ pháp này trước đây là một lão nhân gia đã dạy tôi. Tôi đã hứa với ông ấy sẽ không truyền ra ngoài. Vợ, mau đỡ anh dậy. Được, nào,
Chậm thôi, cẩn thận. Người anh em trước kia là anh đã cứu tôi sao? Đúng vậy. Lý tiên sinh, tôi có một câu hỏi muốn hỏi anh. Trước khi anh dùng thực phẩm chức năng, có dùng thứ gì khác không? Có ăn gì khác không? Tôi nhớ ra rồi. Sau khi mua thực phẩm chức năng từ Giang Thanh Tuyết, Giang Phi của tập đoàn Giang Thị đã... Bác sĩ, không có gì đâu, anh ra ngoài trước đi. Giang Phi lại đến tìm tôi, tặng tôi một hộp Sâm Vương, nói là để cảm ơn tôi vì đã giúp đỡ công ty của hắn. Tối hôm qua, trước khi tôi dùng thực phẩm chức năng, tôi đã uống một hộp Sâm Vương. Tôi biết rồi. Nếu tôi đoán không nhầm, Giang Phi đã bỏ thuốc vào hộp Sâm Vương đó, dùng chung với thực phẩm chức năng sẽ gây ra phản ứng phụ. Hắn ta muốn hãm hại vợ tôi. Dám hãm hại bộ trưởng, đúng là quá đáng. Coi tôi là công cụ tranh giành quyền lực. Chúng ta nhất định không thể tha cho bọn họ. Cái đó, tiên sinh, Giang tiểu thư, trước đây tôi đã trách lầm hai người. Tôi ở đây xin lỗi hai người. Không sao, cô cũng là nạn nhân, ta có thể hiểu được. Nhưng mà việc xử lý Giang Phi này vẫn nên giao cho ta. Đúng rồi, Sâm Vương còn không? Còn nửa hộp. Vậy thì cô mang theo Sâm Vương cùng với thực phẩm chức năng đến bệnh viện làm một bản giám định. Rồi sau đó các ngươi tối nay đến nhà họ Giang giúp ta một chút. Được. Tối nay ta nhất định mang theo giấy giám định đến nhà họ Giang giúp ngươi. Cảm ơn. Là điện thoại của Giang Phi, em ra ngoài nghe. Không cần, cứ nghe ở đây. Bật loa ngoài lên. Anh muốn xem thử hắn sẽ nói gì. Giang Thanh Tuyết, đồ vô dụng. Hiện giờ truyền thông đưa tin thực phẩm chức năng của chúng ta xuất hiện phản ứng phụ. Hiện tại cổ phiếu của tập đoàn đang sụt giảm mạnh. Bây giờ lập tức cút về đây cho ta. Đến xin lỗi bà nội. Lý tổng, ngài nghỉ ngơi trước đi. Chuyện tối nay nhờ cả vào ngài. Cảm ơn Diệp tiên sinh. Vậy hai người đi thong thả. Em cứ yên tâm, có anh ở đây, không ai có thể bắt nạt em. Em phải tin tưởng anh, em tin anh. Đúng rồi, Diệp Mặc, anh học y thuật khi nào vậy? Lúc anh còn nhỏ, học từ một lão nhân, nhưng mà cũng quên gần hết rồi. Vậy thì anh sau này đừng tùy tiện chữa bệnh cho người khác. Hôm nay có thể cứu được Lý tổng là do anh may mắn thôi. Nhỡ lần sau lại xảy ra chuyện gì lớn. Đồ ngốc, y thuật của ta cho dù là thần y đệ nhất Tinh Quốc cũng khó mà sánh bằng việc tùy tiện chữa bệnh cho người khác. Còn phải xem tâm trạng của ta nữa. Được rồi, anh biết rồi. Chúng ta về nhà thôi. Chuyện này chắc chắn là cái thằng vô dụng Giang Phi giăng bẫy Tiểu Tuyết. Cái đồ vô dụng nhà ngươi chỉ cần có chút bản lĩnh thì Tiểu Tuyết đã không phải chịu uất ức lớn như vậy. Mẹ, không sao rồi. Hôm nay mày nhờ có Diệp Mặc, bà nội sẽ không trách con đâu. Con gái, con không phải đang an ủi cha mẹ đấy chứ? Cái đồ vô dụng này mà làm được gì thì mặt trời mọc đằng Tây rồi. Mẹ đừng nói nữa. Nói nữa con giận đấy. Đi. Đứng lại, đồ vô dụng. Ngươi không được vào. Ngươi làm gì vậy? Hắn chỉ là một tên ở rể nghèo hèn. Vừa rồi Giang Phi thiếu gia nói với tôi, hắn đối với lão phu nhân mà nói chẳng qua chỉ là một con bọ hôi nhỏ bé, chỉ làm bẩn mắt bà ấy thêm thôi. Ngươi chỉ là một tên bảo vệ, cậy có Giang Phi chống lưng. Học được cách bắt nạt người khác rồi. Ta ra lệnh cho ngươi, tránh ra cho ta. Ngươi chỉ là một tên bảo vệ thôi. Lời của chúng tôi cậu không nghe, phải không?
làm chó cho Giang Phi rất vui sướng phải không? Giang tiểu thư, xin hãy chú ý lời nói của cô. Giang Phi xem ta như huynh đệ. Cô nói ta như vậy chính là đang nói hắn. Nếu hắn biết được sẽ nổi giận đấy. Đứng lại. Ngươi dám tiến thêm một bước nữa, cẩn thận ta không khách khí đâu. Ra tay. Ngươi thử động một cái xem. Tên phế vật nhà ngươi dám đánh ta. Translated and narrated by M Media. Bây giờ ta vào cửa này, ngươi còn ý kiến gì không? Không. Ta cứ tưởng xương cốt ngươi cứng lắm chứ. Tặng ngươi một câu, làm chó cũng phải nhận rõ chủ nhân. Đừng có mất mạng rồi cũng không ai thèm nhặt xác cho ngươi. Cút. Sao cậu lại đánh hắn? Cậu đúng là đồ vô dụng. Lần này đắc tội với bà cụ đó thật rồi. Cậu đúng là sao chổi, là tai họa. Cả nhà chúng tôi đều bị cậu hại mất mạng rồi. Mẹ, đừng nói nữa. Chúng ta mau vào thôi. Giờ phải làm sao đây? Chờ cô ta về, cho chúng ta một lời giải thích. Giang Thanh Tuyết, ngươi quỳ xuống cho bà. Biết chuyện lần này gây ảnh hưởng đến tập đoàn lớn đến mức nào không? Tập đoàn lần này tổn thất mấy trăm triệu, cổ phiếu rớt giá, cổ đông rút vốn. Tất cả những điều này đều là do người đàn bà như ngươi gây ra. Ta dám động vào Thanh Tuyết, cái tay này của ngươi không cần nữa rồi, phải không? Đồ vô dụng, dám kéo tay ra. Thanh Tuyết, cho ta một lời giải thích hợp lý. Giang Thanh Tuyết, cô giải thích đi. Sao cô không giải thích nữa? Sản phẩm của chúng ta từ khi ra mắt vẫn luôn tốt, nhưng tại sao cô bán cho Lý Tổng lại xảy ra vấn đề? Có phải vì bà cưng chiều tôi, cô hận trong lòng, cô muốn đổ tội cho tôi? Tôi nói này Giang Thanh Tuyết, bà đối xử với cả nhà cô không tệ mà. Sao cô lại có thể làm ra chuyện như thế này? Giang Thanh Tuyết, tôi thấy cô chính là tội đồ của Giang gia chúng ta, đáng lẽ phải mất mạng để tạ tội. Tôi thấy kẻ đáng phải mất mạng để tạ tội là tên đàn ông này mới đúng. Ta cho ngươi một cơ hội nói ra sự thật, đừng có khóc lóc van xin khi đã quá muộn. Đầu ngươi bị lừa đá rồi sao? Đồ vô dụng nhà ngươi. Tập đoàn xảy ra chuyện lớn như vậy, tất cả đều là lỗi của Giang Thanh Tuyết, liên quan gì đến ta? Ngươi muốn đổ oan cho ta, khiến bà nội nghi ngờ ta. Ngươi đúng là tính toán kỹ lưỡng. Ngươi, Giang Phi, Diệp Mặc, ngươi im miệng. Bảo ngươi đi gặp Trần tổng ban hợp đồng, đến giờ vẫn chưa xong. Ngươi có tư cách gì mà nói? Cháu ngoan của ta là do ta nuôi lớn, bảo ta nghi ngờ nó. Mơ đi. Cảm ơn bà nội đã tin tưởng. Giang Thanh Tuyết, cả nhà các ngươi hôm nay nếu không cho bà nội một lời giải thích thì cút khỏi Giang gia. Giang Phi, ta đã cho ngươi cơ hội rồi. Phi Nhi, chẳng phải con nói Lý Tổng đã mất mạng rồi sao? Chuyện này là sao? May mà chồng tôi phước lớn mạng lớn, được ân công Diệp Mặc cứu giúp. Giang lão phu nhân, bà đúng là dạy dỗ được một đứa cháu tốt. Giang tiểu thư giới thiệu sản phẩm cho tôi không có vấn đề gì cả, nhưng đứa cháu ngoan của bà vì muốn hãm hại Giang tiểu thư mà thật sự tốn không ít công sức, tặng tôi một củ Sâm Vương tẩm thuốc. Hai thứ này vốn không có độc tính gì, nhưng khi kết hợp lại thì trở thành độc dược, suýt chút nữa lấy mạng tôi. Giang Phi, ngươi thật độc ác. Không, không thể nào. Cháu ngoan của ta không phải người như vậy. Lý Đằng, ngươi vu khống, ngươi đang phỉ báng. Cẩn thận ta kiện ngươi. Được lắm, đồ vô dụng. Nhất định là ngươi đã mua chuộc Lý Đằng. Ngươi muốn hủy hoại chúng tôi. Được, đồ vô dụng. Ngay cả người thân của mình mà cũng hãm hại. Ngươi còn là người nữa không? Diệp Mặc, ngươi thật không ra gì. Tiểu Tuyết, lát nữa con đừng có nhận tội thay hắn. Chuyện này nói thế nào đi chăng nữa cũng không liên quan gì đến con. Nghe rõ chưa? Mẹ, đừng nói nữa. Hay cho ngươi, Diệp Mặc, ăn của ta, ở của ta,
cuối cùng lại dùng thủ đoạn quỷ quyệt để hãm hại Giang gia. Thật là lòng lang dạ sói. Bà nội, bà đừng mắng nữa. Xem tờ xét nghiệm này đi. Thứ này không thể làm giả được. Có bằng chứng rõ ràng. Ta xem ngươi còn nói được gì nữa. Tờ xét nghiệm này tuyệt đối không thể để bà nội nhìn thấy. Nếu không, hôm nay ta tiêu đời chắc. Đồ vô dụng. Làm giả tờ xét nghiệm để lừa bà nội. Thật là nói bậy. Cút. Bà nội, bây giờ nhân chứng vật chứng đều có đủ. Nếu như bà vẫn còn nghi ngờ thì cứ để các cơ quan chức năng điều tra. Nhưng đến lúc đó, tính chất của sự việc này đã khác rồi. Giang Phi rất có thể sẽ vì vậy mà ngồi tù mọt gông. Lý Tổng, thằng bé không hiểu chuyện. Chuyện này mong ngài, nếu lời xin lỗi có ích thì cần luật pháp để làm gì? Giang lão phu nhân, chuyện hôm nay nếu không thể cho tôi một câu trả lời thỏa đáng, tôi sẽ khiến cả nhà họ Giang của các người trả giá đắt. Bà nội, người. Lý Tổng, chuyện này là nhà họ Giang chúng tôi có lỗi với ngài. Tôi nguyện bồi thường 5 triệu. Chuyện này cứ để nó qua đi được không? Ân công, ngài xem chuyện này. Lý Tổng, ông hỏi tên phế vật này làm gì? Đây là chuyện của nhà họ Giang chúng tôi với ông, không liên quan đến hắn. Con câm miệng cho ta. Đều là người một nhà. Nghĩ kỹ rồi hãy nói. Tên phế vật nhà ngươi, hôm nay nếu muốn để bà nội khó xử, tôi sẽ đuổi Giang Thanh Tuyết ra khỏi nhà họ Giang. Hôm nay nếu chuyện này là do Thanh Tuyết làm, thì anh sẽ làm gì Thanh Tuyết? Đến lúc này rồi, còn dọa người khác. Tôi biết bà nội cưng chiều anh, nhưng anh nghĩ tôi sẽ quan tâm sao? Cách chức trưởng phòng kinh doanh của Giang Phi ngay lập tức, và trong vòng 1 tháng không được can thiệp vào bất cứ việc gì của tập đoàn. Còn nữa, quỳ xuống xin lỗi Thanh Tuyết. Không thể nào sao được. Vậy chuyện này cứ giao cho cơ quan chức năng giải quyết vậy. Làm theo lời Diệp Mặc nói đi. Tôi sai rồi. Anh đang xin lỗi đấy sao? Đồ phế vật. Mày đừng có quá đáng. Hôm nay tao cứ thích bắt nạt mày đấy. Không phục, mày có thể không xin lỗi. Đâu phải tao đi tù. Mày. Được. Thanh Tuyết, tôi sai rồi. Vẫn còn thiếu. Chưa đủ đâu, thêm nữa đi. Tôi sai rồi. Diệp Mặc, thôi đi. Đều là người một nhà. Được. Vợ tôi đã lên tiếng rồi, thì anh đứng dậy đi. Nhớ kỹ, đều là người một nhà, phải thương yêu nhau, không được tái phạm đâu đấy. Từ hôm nay trở đi, Giang Phi trong vòng 1 tháng không được tham gia vào bất cứ việc gì của tập đoàn. Giao chức vụ cho Thanh Tuyết. Bây giờ được rồi chứ? Cảm ơn bà nội sáng suốt. Nếu không còn việc gì nữa, vậy chúng tôi xin phép đi trước. Bà nội. Ngồi đi. Thằng phế vật này, cứ chờ đấy. Súc sinh, quỳ xuống cho ta. Bà nội, con sai rồi. Lý do con làm vậy đều là vì Giang gia chúng ta. Giang Thanh Tuyết dù sao cũng là phận nữ nhi, cũng đã gả đi rồi. Nếu cô ta nắm giữ quyền lực của Giang gia, thì Giang gia này sẽ đổi chủ mất. Chuyện con làm, ta không trách con. Vấn đề là để thằng phế vật đó nắm được thóp
làm hỏng việc. Ta mới không nhịn được nữa. Bà nội, cho con thêm một cơ hội nữa. Sẽ không có lần sau nữa đâu. Đứng dậy đi. Tháng này, hãy tự kiểm điểm lại bản thân. Đừng để bà nội phải dọn dẹp hậu quả cho con nữa. Dù sao sau này, con còn phải kế thừa Giang gia. Lý tổng, lần này làm phiền ngài rồi. Ân công, sau này nếu có việc cần đến Lý Đằng tôi sẽ xông pha lửa đạn, quyết không chối từ. Nhất định. Không cần tiễn nữa, đi thong thả. Tạm biệt. Thì ra là chuyện này. Hai đứa đã chuẩn bị từ trước rồi sao? Tiểu Tuyết, sao con không nói sớm cho mẹ và ba con biết? Nếu tim cha mẹ không khỏe thì đã bị hai người dọa mất mạng rồi. Con đã nói rồi mà. Diệp Mặc đã có chuẩn bị. Mẹ không tin thôi. Thằng phế vật đó làm được gì chứ? Đều là nhờ con gái mẹ thông minh cả. Thôi, không nói nữa. Chúng ta về nhà thôi. Được. Hoàng tổng, đơn hàng lần này làm phiền ngài rồi. Đơn hàng lần này là bà nội cô ép tôi phải ký. Chỉ cần cô ngủ với tôi sẽ ký đơn hàng này cho cô. Cả hai chúng ta đều có lợi. Mọi người cũng có lợi. Thế nào? Hoàng tổng, bán thân vì đơn hàng. Giang Thanh Tuyết tôi không phải loại người như vậy. Dạo này Thanh Tuyết vất vả quá rồi. Hôm nay mình hầm canh gà cho cô ấy bồi bổ. Cô không có lựa chọn nào khác đâu. Vẫn nên nghe tôi đi. Hoàng tổng đừng như vậy. Tôi có chồng rồi. Cô có chồng. Cô có chồng thì tôi càng hưng phấn. Nghe nói sau khi cô kết hôn với chồng mình, hai người vẫn ngủ riêng, chưa từng chạm vào một ngón tay của cô. Thật là hời cho tôi. Thân hình này, khuôn mặt này, ngủ một lần đủ để tôi giảm 10 năm tuổi thọ. Hoàng tổng, cô càng phản kháng tôi càng hưng phấn. Hoàng tổng, anh là đồ khốn nạn, đồ vô lại. Anh buông ta ra. Buông cô ra. Con vịt đã đến miệng này, sao tôi có thể để nó bay được? Tôi nằm mơ cũng muốn chơi cô. Hôm nay thần tiên cũng không cứu được cô. Buông cô ấy ra. Ngươi là ai? Ngươi, cút. Vợ không sao chứ? Em không sao, Diệp Mặc. Thì ra ngươi chính là tên chồng phế vật của phó bộ trưởng Giang sao? Tới vừa đúng lúc. Để ngươi xem chơi vợ ngươi như thế nào. Dám động vào vợ ta, ngươi về chầu trời đi. Ngươi dám đánh ta? Ngươi biết lão tử là ai không? Ta mặc kệ ngươi là ai. Ngươi dám động vào vợ ta, hôm nay ta muốn lấy mạng ngươi. Diệp Mặc, đừng manh động. Tập đoàn chúng ta làm sao bây giờ? Được, ta cho ngươi một cơ hội. Còn có lần sau, ta sẽ lấy mạng ngươi, nghe rõ chưa? Cút. Muốn mạng Hoàng tổng? Các ngươi thật có bản lĩnh đấy. Giang Thanh Tuyết, cô đối xử với Hoàng tổng như vậy, tôi thấy cô là không muốn làm nữa rồi. Bà cụ đã hạ tử lệnh, bảo chúng ta phải đạt được hợp tác với Hoàng tổng. Các ngươi làm như vậy, đặt lợi ích của công ty ở đâu hả? Mau quỳ xuống dập đầu. Xin lỗi Hoàng tổng đi. Quỳ xuống dập đầu. Đánh gãy tay thằng nhãi này cho ta. Còn nữa, bảo vợ nó cởi hết đồ ra hầu hạ ta. Như vậy ta còn có thể cân nhắc tiếp tục hợp tác với các ngươi. Xem ra vừa rồi đánh ngươi là đánh nhẹ rồi. Vương Kiên, phế bỏ tên phế vật này cho ta. Người đâu? Phế bỏ tên phế vật này. Dừng tay. Là Hoàng tổng giở trò đồi bại với tôi trước. Diệp Mặc vì bảo vệ tôi nên mới ra tay đánh hắn. Giang Thanh Tuyết, cô thật biết diễn trò đấy. Sao cô không đi đóng phim nhỉ? Thật đáng tiếc. Còn vu khống Hoàng tổng
Hoàng tổng mà lại để ý đến cô sao? Hoàng tổng là người có thân phận gì chứ? Loại đàn bà nào mà không tìm được chứ? Tôi sẽ tính sổ với cô sau, tránh sang một bên đi. Vâng. Trốn đằng sau anh đi, kẻo lát nữa văng máu lên người em. Về nhà lại phải giặt đồ. Nói đúng lắm. Giang Thanh Tuyết, cô mau tránh ra sau đi, kẻo lát nữa máu của tên phế vật này văng lên người cô. Lúc thân mật với Hoàng tổng, phá hỏng hứng thú của Hoàng tổng thì không hay đâu. Lên cho ta. Ngươi dám đánh trả tên phế vật ở rể này? Tao thấy mày sống chán rồi. Mày vẫn chưa hiểu tình hình sao? Vừa rồi có phải mày sai người, không được đến gần phòng khách không? Là tao thì đã sao? Mày muốn đắc tội với Hoàng tổng sao? Lão phu nhân sẽ không tha cho Giang Thanh Tuyết đâu. Ngay cả mày cũng tiêu đời. Cái này không cần mày bận tâm. Diệp Mặc, đừng để xảy ra án mạng. Còn có lần sau, tao lấy mạng mày. Diệp Mặc, Giang Thanh Tuyết, chúng mày cứ đợi đấy. Cút hết cho tao. Diệp Mặc, chuyện lần này bà nội em sẽ gánh cho anh. Còn về Hoàng Dương, chắc chắn sẽ xử anh. Cho nên anh đừng đi đâu cả. Chuyện bà nội em không cần gánh. Chuyện này anh sẽ giải quyết. Còn nữa, sự an toàn của anh em càng không cần lo lắng. Hắn ta không làm gì được anh. Diệp Mặc, em nói nghiêm túc đấy. Giang Thanh Tuyết, cô gan thật đấy. Đắc tội với Hoàng tổng, cô muốn rước họa lớn vào nhà họ Giang chúng ta sao? Tôi nói cho cô biết, Giang Thanh Tuyết, Hoàng tổng đã nói, nếu muốn hắn ta và nhà họ Giang chúng ta hợp tác, cô phải đi tiếp hắn ta, rồi bảo cái tên chồng vô dụng của cô quỳ xuống xin lỗi hắn ta. Bà nội đang rất tức giận. Chuyện này nếu cô không xử lý tốt, cả nhà cô chuẩn bị cút khỏi nhà họ Giang đi. Thanh Tuyết, đừng khóc. Chuyện này anh có thể giải quyết. Diệp Mặc, ngoài nói mấy câu vô nghĩa này ra, anh còn biết làm gì nữa? Anh giải quyết được sao? Anh lấy gì mà giải quyết? Sao anh lại nhu nhược thế hả? Anh có biết em lấy anh bao nhiêu năm nay, em đã chịu bao nhiêu uất ức không? Muốn em đi tiếp Hoàng Dương, em không làm được. Nhưng nếu không hợp tác với Hoàng Dương, cả nhà chúng ta nhất định sẽ bị bà nội đuổi khỏi nhà họ Giang. Phải làm sao bây giờ? Cứ tin anh lần này. Em yên tâm, bà nội chắc chắn sẽ không đuổi chúng ta ra khỏi nhà họ Giang đâu. Thật sự được sao? Có bao giờ anh lừa em chưa? Được rồi, chúng ta về nhà thôi. Bớt giận đi. The film was translated and narrated by Media. Hai đứa về vừa đúng lúc. Bây giờ, lập tức, nhanh chóng ly hôn đi. Mẹ, con sẽ không ly hôn với Diệp Mặc. Chuyện của hai đứa ở tập đoàn, cái thằng Giang Phi đáng ghét đó đã kể hết cho mẹ qua điện thoại rồi. Tiểu Tuyết, bây giờ con còn lựa chọn nào khác nữa không? Bây giờ con ly hôn với nó đi. Kết hôn với Hoàng Dương, chuyện này vẫn còn xoay chuyển được. Con có thể bảo vệ Thanh Tuyết. Mẹ tin con. Đồ vô dụng. Cậu dùng cái gì để bảo vệ Tiểu Tuyết? Hàng xóm của cậu sao? Cậu tưởng cậu là ai? Còn bảo vệ Tiểu Tuyết nữa. Bao nhiêu năm rồi, Tiểu Tuyết đã phải chịu bao nhiêu uất ức. Có lần nào cậu bảo vệ được con bé đâu. Lần này, xin mẹ hãy tin con sẽ bảo vệ Thanh Tuyết. Nếu con không bảo vệ được cô ấy, con sẽ ly hôn với cô ấy. Diệp Mặc, Tiểu Tuyết, tin anh đi. Chỉ cần hoàn thành điều kiện bà đưa ra, Hoàng Dương không đáng lo. Anh đi tìm Trần Thúc. Hắn tưởng hắn là ai? Con trai ruột của người ta sao? Người ta dựa vào đâu mà đảm bảo đưa hợp đồng cho hắn? Đợi quay về ly hôn với Tiểu Tuyết đi. Làm gì? Có hẹn trước không? Không có. Gặp Trần tổng của các người còn cần hẹn trước nữa sao? Vừa nhìn anh là biết đồ nhà quê rồi. Anh tưởng Trần tổng của chúng tôi là ai muốn gặp cũng được gặp sao? Biết điều thì cút xéo cho tôi.
Dám lề mề, đừng trách tôi cho anh một trận. Cút. Anh ồn ào cái gì? Trần Tổng, tôi đang định đuổi tên nhà quê này đi. Đồ không biết điều. Đến phòng tài vụ nhận lương. Cút ngay cho tôi. Trần Tổng, tôi sai rồi. Cút. Diệp Thiếu, thật sự xin lỗi cậu. Không sao. Được, chúng ta vào văn phòng nói chuyện. Đi. Diệp Thiếu, mời ngồi. Diệp Thiếu hôm nay đến đây, có việc gì sao? Tôi biết tập đoàn của các anh và tập đoàn Dược vẫn luôn hợp tác. Vậy có tiện không nếu nhường cơ hội này cho Giang thị tập đoàn? Diệp Thiếu nói gì vậy? Chuyện này đương nhiên không thành vấn đề. Vậy xin cảm ơn. Vậy ông cứ liên hệ trực tiếp với vợ tôi là được. Đúng rồi. Đừng để bất cứ ai biết thân phận thật của tôi. Được, không vấn đề gì. Vậy tôi đi trước. Diệp Thiếu đi thong thả. Anh về rồi. Về rồi sao? Không bàn được gì chứ gì. Cậu thật sự tưởng cậu là con ruột của người ta sao? Nếu đã vậy, bây giờ ly hôn với Tiểu Tuyết ngay. Mẹ, là hắn nói vậy. Đâu phải mẹ ép. Bây giờ cuối cùng cũng có thể thoát khỏi tên vô dụng này rồi. Trần Tổng. Diệp Mặc, anh làm thế nào vậy? Trần Tổng thật sự đồng ý hợp tác với chúng ta. Ông ấy bảo em bây giờ đến ký hợp đồng. Cái gì? Vừa rồi là Trần Tổng gọi điện. Sao có thể như vậy được? Anh ta chỉ là hàng xóm thôi. Chẳng lẽ thật sự là con ruột của người ta? Trần Tổng có thể đồng ý, anh cũng rất bất ngờ. Mẹ, con đã làm được. Cậu chỉ là gặp may thôi, chứ có bản lĩnh gì đâu chứ. Mẹ bớt nói vài câu đi. Nếu không có Diệp Mặc, làm sao con có thể đàm phán hợp tác với Trần Tổng được? Diệp Mặc, cảm ơn anh. Chúng ta cần khách sáo sao? Đúng rồi, Trần Tổng không phải bảo em đi ký hợp đồng với ông ấy sao? Anh đi cùng em. Mẹ, vậy chúng con đi đây. Đi đi. Tên phế vật này thật sự gặp may mắn. Dù sao thì Tiểu Tuyết không cần phải đi theo tên dê sồng đó. Đây quả là một chuyện tốt. Sao vậy? Trần Tổng đổi ý rồi. Hợp đồng đã ký rồi, chỉ là lợi nhuận đưa em quá cao. 30% lợi nhuận. Tổng giá trị đơn hàng là 50 triệu. So với đơn hàng của Hoàng Dương, cao gấp 10 lần. Yên tâm đi, Trần Tổng là người rất trọng tình nghĩa. Vì vậy, ông ấy mới giúp chúng ta lần này. Diệp Mặc, cảm ơn anh. Em cảm ơn anh bao nhiêu lần rồi. Chúng ta là vợ chồng mà. Giang Thanh Tuyết, đồ vô dụng. Vẫn chưa có động tĩnh gì. Cô tưởng bà nội sẽ không đuổi các người ra khỏi nhà họ Giang, phải không? Bên Hoàng Dương, tôi sẽ không đến đó. Anh hãy bỏ cái suy nghĩ đó đi. Nếu cô muốn bị đuổi khỏi nhà họ Giang, tôi không có ý kiến gì. Cô bây giờ có thể đến đây nói với bà nội. Được, tôi sẽ đến đó ngay bây giờ. Đi thôi, đi gặp bà nội. Giang Thanh Tuyết, đồ vô dụng. Gan to lắm rồi. Dám cãi lời bà nội. Quỳ xuống nhận lỗi với bà nội đi. Quỳ xuống. Hôm nay Thanh Tuyết chính là công thần lớn nhất của nhà họ Giang. Giang Thanh Tuyết là công thần của nhà họ Giang chúng ta. Cô ta khiến tôi và Hoàng Tổng phải dừng hợp tác. Cô ta chính là tội đồ. Công thần gì chứ? Đồ vô dụng. Anh cũng mở miệng nói được sao? Thanh Tuyết, hợp đồng. Không. Thanh Tuyết, đây là thật sao? Giang Thanh Tuyết, cô tưởng bà nội ngốc
Hay là tưởng Trần Tổng là kẻ ngốc? Lợi nhuận cao như vậy, căn bản là không thể. Đây rõ ràng là do cô làm giả hợp đồng rồi. Nói thật đi. Nếu mọi người không tin, có thể gọi điện cho Trần Tổng. Trên đó có số điện thoại của Trần Tổng. Gọi thì gọi. Đợi lát nữa xem cô nói thế nào. Không cần anh gọi, để tôi gọi. Alo, Trần Thúc. Hiện tại nhà họ Giang không tin hợp đồng là thật. Vẫn phải làm phiền ngài nói với họ một chút. Giang lão phu nhân, bà là không muốn cùng Trần Thị tập đoàn hợp tác. Nếu như vậy, vậy chúng ta không cần thiết phải hợp tác. Không, Trần Tổng, chúng tôi không phải ý này. Bà nội, Thanh Tuyết đã lấy được hợp đồng với Trần Tổng. Vậy cô ấy có phải là công thần của Giang gia không? Công thần? Chẳng lẽ đây không phải là điều cô ta nên làm sao? Chuyện của tập đoàn có phần để anh lên tiếng sao? Quên lời bà nội đã nói rồi sao? Trong vòng 1 tháng, anh không được nhúng tay vào tất cả công việc của tập đoàn. Ngươi, Phi Nhi, con im miệng cho ta. Thanh Tuyết, lần này con là đại công thần, con muốn phần thưởng gì? Bà nội. Con không cần, bà nội. Thanh Tuyết hiện tại là phó bộ trưởng bộ phận nghiệp vụ. Con nghĩ có thể đề bạt cô ấy lên làm bộ trưởng bộ phận nghiệp vụ. Các người đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Được, vậy thì đề bạt Thanh Tuyết lên làm bộ trưởng bộ phận nghiệp vụ. Bà nội, Thanh Tuyết, làm cho tốt. Lần này làm rất tốt. Các con cũng mệt rồi, về nghỉ ngơi đi. Cảm ơn bà nội. Vậy chúng con xin phép về. Bà nội, sao bà lại đề bạt Giang Thanh Tuyết? Tại sao vậy? Đề bạt cô ta thì được gì? Năng lực cô ta mạnh thì đã sao? Lần này hợp tác với Trần Tổng mà xảy ra sơ suất thì cô ta đẹp mặt đấy. Cũng đúng. Ông nội, cứu mạng. Có ai cứu ông nội tôi với? Xe cấp cứu bây giờ không qua được. Diệp Mặc, hình như ông cụ đó gặp nguy hiểm. Anh không phải biết chút y thuật sao? Mau đến xem ông ấy đi. Đi, chúng ta đi xem. Để tôi xem. Anh là ai? Là bác sĩ sao? Tôi không phải. Hứa Vĩ, sao anh lại ở đây? Không phải anh đi nước ngoài rồi sao? Thanh Tuyết, không ngờ lại gặp em ở đây. Nghe nói em tìm được một người chồng vô dụng. Em đây không phải là tự làm khổ mình sao? Anh vẫn luôn không quên được em, nên anh đã quay về. Hứa Vĩ, tôi đã kết hôn rồi. Hơn nữa chồng tôi đang ở bên cạnh. Xin anh chú ý lời nói của mình. Đây chính là tên chồng vô dụng của em sao? Không phải bác sĩ mà còn dám cứu. Anh đây không phải là đem tính mạng bệnh nhân ra đùa giỡn sao? Tôi có thể cứu. Anh có thể cứu. Vậy thì nói cho tôi biết, ông ấy bị làm sao? Ông ấy bị bệnh tim, không còn chịu được bao lâu nữa. Nếu cậu chỉ muốn khoe khoang năng lực của cậu với vợ tôi không có thời gian chơi với cậu. Khoe khoang? Tôi là chuyên gia cấp 1 bệnh viện hạng 3, cần gì phải khoe khoang? Tôi thấy ông ấy chỉ bị thiếu oxy thôi, hồi sức tim phổi là có thể khiến ông ấy tỉnh lại. Buồn cười. Hứa Vĩ, tôi nghe nói cậu học chuyên ngành y học lâm sàng. Vậy cậu xem có thể cứu ông cụ không? Được, chuyện nhỏ này cứ để tôi lo. Tránh ra. Ông, cậu làm gì ông tôi rồi? Tôi nói cho cậu biết, nếu ông tôi có mệnh hệ gì, tôi nhất định sẽ không tha cho cậu. Đại ca, anh không phải nói là có thể cứu ông ấy sao? Anh cứu ông tôi với. Anh cứu ông ấy với. Tôi không cứu được ông cô, hắn cứu được sao? Nếu hắn cứu được thì mặt trời mọc đằng Tây. Cậu im miệng. Cậu không cứu được thì đừng có cứu. Tránh ra. Cậu đây nào phải đang cứu người, rõ ràng là đang lấy mạng người. Tôi nói cho cậu biết, nếu ông cụ bây giờ có vấn đề thì không liên quan gì đến tôi. Hứa Vĩ, yên lặng chút đi. Thanh Tuyết, tôi đang nhắc nhở hắn. Hắn cái gì cũng không biết mà còn giả vờ. Nếu ông cụ này có thể tỉnh dậy, tôi sẽ ăn phân. The film was translated and narrated by M Media. Ông đây là bị sao vậy?
Ông, tốt quá. Ngồi dậy nào. Đại ca, cảm ơn anh. Nhà họ Tần chúng tôi nhất định sẽ báo đáp anh. Anh đúng là hoa đà tái thế. Chỉ là việc nhỏ thôi. Đúng rồi. Ông cô bây giờ không có vấn đề gì nữa, nhưng mà sau này phải đến bệnh viện để điều trị giai đoạn sau. Được. Tôi gọi xe cấp cứu rồi. Được. Ông cụ bây giờ không sao rồi. Có cần tìm nhà vệ sinh cho anh không? Bao no luôn. Tất cả đều nhờ vào tôi điều trị lúc nãy. Ông cụ nôn ra là máu ứ. Dù sao thì tôi cũng là chuyên gia cấp 1. Chuyên gia cấp 1? Cậu là chuyên gia gì chứ? Chuyên gia cấp 1, suýt chút nữa hại ông tôi mất mạng. Thà đi công trường khuân gạch còn hơn. Ông cô không sao rồi, chúng tôi đi trước đây. Đại ca, là thế này, hôm nay tôi bận, đưa ông đi bệnh viện, không có thời gian báo đáp anh. Đây là một tấm thẻ vàng. Ở tất cả các khách sạn 5 sao trên toàn quốc đều có thể tùy ý sử dụng. Không biết ngài tên gì? Để sau này tôi báo đáp ngài. Tôi tên là Lôi Phong. Thẻ này tôi nhận, không cần báo đáp. Đang uống trà đấy sao? Nhàn nhã thật đấy. Đồ vô dụng. Hôm sau tôi mời nhà mẹ đẻ đi ăn ở khách sạn Quân Duyệt. Lúc đó cậu lái xe nhé. Đến khách sạn rồi, cậu phải cẩn thận đấy. Ít nói thôi, lỡ mà hỏng việc thì tôi sẽ không tha cho cậu đâu. Vâng, mẹ yên tâm. Thưa quý ông quý bà, mọi người có đặt bàn trước không? Không có. Xin lỗi, khách sạn chúng tôi nếu không đặt bàn trước thì chỉ có thể ngồi ở bàn ngoài sảnh, dùng bữa thôi. Chị mời em ăn mà. Lại không đặt phòng riêng. Chị coi thường nhà mẹ đẻ em sao? Hay là không có tiền mà mời? Nếu không có tiền thì cần gì gọi em đến chứ? Thật là xui xẻo. Chị bận quá nên quên mất. Bận quá nên quên mất, chị. Hoàn cảnh nhà chị em đâu phải không biết. Anh rể bị bệnh, cần tiền. Thanh Tuyết một tháng kiếm được mấy đồng, làm được gì chứ? Nếu không có tiền thì đừng có ra vẻ ta đây. Chị thật sự làm em thất vọng. Dì ơi, chuyện có tiền mời hay không là do khách sạn yêu cầu đặt trước. Lại còn kiếm cớ nữa. Nghèo thì cứ ngoan ngoãn làm cháu ngoan đi. Bày đặt làm đại gia. Ai bày đặt? Nào, đặt cho tôi phòng riêng tốt nhất. Đồ vô dụng, cậu đúng là làm tôi buồn cười quá đi mất. Cậu chỉ là thằng con rể vô dụng nhà chị tôi, chỉ bằng cậu đưa đại cái thẻ mà muốn người ta cho chúng tôi phòng tốt nhất. Nằm mơ giữa ban ngày. Đồ vô dụng, còn chưa đủ mất mặt hay sao? Mau cút ra ngoài. Đây chính là thẻ hội viên toàn quốc tiêu dùng không giới hạn của khách sạn chúng tôi. Thẻ vàng. Cô nhìn nhầm rồi. Hắn chỉ là một tên vô dụng, sao có thể có thẻ hội viên toàn quốc của khách sạn các cô được? Cho dù là thật thì cũng là do tên vô dụng này ăn trộm. Không, tôi đã kiểm tra rồi. Thẻ này không liên kết với bất kỳ thông tin nào hắn đưa ra, tức là thuộc sở hữu của hắn. Diệp Mặc, sao cậu lại có được thẻ vàng này? Mẹ, người ta tặng đấy. Mình cứ ăn cơm trước đã, về rồi nói. Đúng vậy, chúng ta vào ăn cơm trước đi. Cho gì cũng được mở mang tầm mắt. Đây có lẽ là cả đời gì lần đầu tiên đến khách sạn 5 sao ăn cơm đấy. Cô em, tôi dẫn cô đi mở mang tầm mắt. Đi thôi. Chị, em đột nhiên nhớ ra em còn có chút việc. Hôm nay không ăn cơm cùng mọi người được. Em đi trước nhé. Cô không đi nữa sao? Gì? Mẹ, vậy chúng ta vào trước đi. Được, chúng ta đi thôi, đi. Alo. Nhà máy xảy ra chuyện rồi. Hôm sau là ngày Trần Thị tập đoàn giao hàng rồi. Nhưng Giang Phi lại giở trò sau lưng. Hôm sau căn bản không thể giao hàng được. Đồ vô dụng.
Nếu như cậu có chút bản lĩnh, Tiểu Tuyết cũng không đến nỗi bị bắt nạt thành ra thế này. Số tôi, sao lại khổ thế này? Kiếm được tấm chồng không ra gì, con gái cũng lấy phải đồ bỏ đi. Anh đi tìm Trần Thúc nói rõ tình hình, ông ấy sẽ hiểu thôi. Cậu đi tìm Trần Tổng. Vậy cậu tìm ông ấy mượn 80 vạn cho ba cậu chữa bệnh đi. Mẹ, Trần Tổng và Diệp Mặc cũng không có quan hệ gì mấy. Hơn nữa lần này có thể hợp tác với tập đoàn cũng đã nể mặt Diệp Mặc rất nhiều rồi. Nói cho cùng thì vẫn là đồ vô dụng bất tài. Nếu Tiểu Tuyết có mệnh hệ gì, hai người cứ ly hôn đi. Mẹ, con sẽ không ly hôn với Diệp Mặc đâu. Tin anh đi, anh sẽ giải quyết chuyện này. Giải quyết? Cậu lấy gì mà giải quyết? Cậu thật sự nghĩ mình là con ruột của người ta sao? Alo, Trần Thúc. Thúc đang ở đâu vậy? Tôi cũng đang ở đây. Vậy thì được, vừa hay tôi có chút việc muốn nói với Thúc. Vậy Thúc qua tìm tôi phải không? Được, tôi đợi Thúc ở đây. Nói cứ như thật ấy. Trần Tổng là người như thế nào? Cậu là ai chứ? Ông ấy thật sự sẽ đến sao? Vâng, Trần Tổng vừa hay đang ở đây. Đợi ông ấy đến, em nói rõ mọi chuyện với ông ấy sẽ hiểu thôi. Trần Thúc, Thúc đến rồi, cháu trai. Có chuyện gì vậy? Chuyện cụ thể thì để vợ tôi nói với Thúc vậy. Trần Tổng, là thế này, hàng của chúng tôi ngày mai có thể không giao đúng hẹn được. Ngài xem, ngài có thể gia hạn cho chúng tôi vài ngày được không? Về phần lợi nhuận, chúng ta có thể thương lượng lại. Không sao, lợi nhuận vẫn theo như trước đây. Không phải chỉ là gia hạn vài ngày thôi sao? Cảm ơn Trần Tổng. Trần Tổng, thật là sáng suốt. Cả nhà chúng tôi vô cùng cảm kích. Là Giang Phi. Bật loa ngoài. Trần Tổng cũng ở đây, mọi người cùng nghe nhé. Giang Thanh Tuyết, đồ vô dụng. Hôm sau là phải giao hàng cho Trần Thị tập đoàn rồi. Bây giờ còn thiếu 1/10. Cô muốn hại nhà họ Giang sao? Giang Phi, là anh bảo người của mình chậm trễ công trình, giờ lại đổ lỗi cho tôi. Giang Thanh Tuyết, tôi nói cho cô biết, dù là tôi thì cô làm gì được tôi. Nói thật cho cô biết, bà nội đã nói rồi, từ hôm nay trở đi, dự án của Trần Thị tập đoàn sẽ do tôi phụ trách. Cô cút đi cho tôi, đuổi Giang Thanh Tuyết ra khỏi Giang Thị tập đoàn. Tôi nói cho anh biết, dự án của chúng tôi chỉ công nhận Giang Thanh Tuyết. Nếu đổi người, chúng tôi sẽ chấm dứt hợp tác. Sao Trần Tổng lại có mặt ở đó? Được lắm, Giang Thanh Tuyết. Bà nội, không ngờ Giang Thanh Tuyết lại thâm độc như vậy. Trần Tổng lại ở bên cạnh Giang Thanh Tuyết. Ông ấy nói, ông ấy chỉ công nhận Giang Thanh Tuyết. Trước đây, con hoàn toàn không biết Trần Tổng ở bên cạnh Giang Thanh Tuyết, nên con mới đuổi Giang Thanh Tuyết ra khỏi tập đoàn. Đồ vô dụng, chẳng làm nên trò trống gì. Bất kể dùng cách gì, con phải mời Giang Thanh Tuyết về cho ta. Nếu không thì cút khỏi nhà họ Giang cho ta. Bà nội, cho con một cơ hội, con nhất định sẽ mời Giang Thanh Tuyết quay về. Làm vậy có phải không ổn lắm không? Thằng Giang Phi vô dụng đó sẽ tự đến cầu xin Tiểu Tuyết quay về. Bọn họ không còn lựa chọn nào khác. Đồ vô dụng, mày biết cái gì? Bà già đó cưng chiều thằng vô dụng đó như vàng như ngọc. Chúng ta dựa vào Trần Tổng để uy hiếp bọn họ. Bọn họ chắc chắn sẽ không đến đâu. Họ sẽ đến. Mơ tưởng hão huyền. Nếu bọn họ đến, tôi sẽ viết ngược chữ vương của mình. Anh đi mở cửa. Quốc Long, anh cả, lâu rồi không gặp. Anh cả vẫn khỏe chứ? Khách quý, tôi gả vào nhà họ Giang mấy chục năm rồi, chưa từng thấy hai người đến bao giờ. Đây là mặt trời mọc đằng Tây sao? Thanh Tuyết, đại bá thay Phi Nhi xin lỗi con. Vì Giang gia chúng ta, con vẫn nên về đi.
tiếp tục phụ trách dự án của Trần Tổng. Được không? Đại bá, ai sai người đó xin lỗi. Ông thay Giang Phi xin lỗi. Thế này có được không? Đồ vô dụng. Cậu chỉ là người ngoài. Đây là chuyện của Giang gia chúng tôi. Khi nào đến lượt cậu xen vào? Giang Phi, anh ấy là chồng tôi. Lời anh ấy nói chính là lời tôi nói. Đồ tiện nhân. Có thể gọi cô về là coi trọng cô. Đừng có được voi đòi tiên. Làm gì? Cớ gì đánh người? Hắn dựa vào cái gì mà mắng vợ tôi? Ai cho anh cái gan? Đồ vô dụng, mày dám động tay với tao? Xin lỗi vợ tôi. Xin lỗi. Mơ đi. Được. Không xin lỗi, hôm nay tôi sẽ xem xương anh cứng đến đâu. Xin lỗi, hảo hán không sợ thiệt trước mắt. Xin lỗi. Đồ vô dụng, mày cứ chờ đấy. Đánh người sướng lắm sao? Mày chỉ là đồ vô dụng. Hôm nay anh đối xử với họ như vậy, về nhà hắn sẽ mách với bà cụ. Thế này thì hay rồi. Cả nhà chúng ta đều sẽ bị đuổi khỏi Giang gia. Bà nội, tên vô dụng Diệp Mặc kia đã đánh chúng con. Hắn căn bản không cho chúng con cơ hội nói chuyện. Bà nội, lần này bà nhất định phải làm chủ cho cháu. Diệp Mặc, Thanh Tuyết, đánh tôi sẽ phải trả giá đắt. Cậu ta sẽ không thật sự đi mách lẻo chứ? Không đâu mẹ, yên tâm. Chắc chắn hắn không có gan đó. The film was Alo. translated and narrated by M Media. Được. Tiểu Tuyết, điện thoại của ai vậy? Của bà nội. Bà ấy bảo tối nay cả nhà cùng đến khách sạn Liên Hoa. Tiêu rồi. Chắc chắn là thằng nhóc đó mách lẻo rồi. Thế này thì hay rồi. Cả nhà chúng ta sẽ bị đuổi khỏi Giang gia. Đồ vô dụng. Đều là chuyện tốt cậu đã làm đấy. Đừng lo, mẹ. Đến bây giờ cậu vẫn còn mơ tưởng hão huyền. Được. Tối nay nếu chúng tôi bị đuổi khỏi Giang gia, tôi sẽ không tha cho cậu. Mẹ, đừng nói nữa. Chúng ta chuẩn bị đến khách sạn thôi. Giang Thanh Tuyết, cô chuẩn bị cút khỏi Giang gia cho tôi. Đánh tôi, đây là cái giá mà ngươi phải trả. Phi Nhi im miệng. Bà nội, bà làm gì vậy? Bác sĩ nói bà không được uống rượu. Ly rượu này ta nhất định phải uống. Ai cũng không cản được ta. Giang Thanh Tuyết, đồ vô dụng. Xem cô đã làm chuyện tốt gì kia. Cô làm bà tức giận đến mức nào rồi? Im miệng cho ta. Tuyết Nhi, ta lấy danh nghĩa nhà họ Giang mời con về. Hãy nể mặt bà. Bà nội bà chẳng phải đã nói sẽ làm chủ cho con sao? Đồ nghịch tử, lắm lời nữa thì cút khỏi nhà họ Giang cho ta. Bà nói xuông. Chỉ muốn Thanh Tuyết quay về. Ta không đồng ý. Việc đi ở của Thanh Tuyết chẳng qua chỉ là một câu nói của bà. Tôi không tin bà. Đồ vô dụng. Ngươi là cái thá gì mà dám nói chuyện với bà như vậy? Im miệng. Vậy ngươi muốn thế nào? Ký với Thanh Tuyết một bản thỏa thuận. Dù bất cứ chuyện gì xảy ra, bà cũng sẽ không đuổi nhà Thanh Tuyết ra khỏi nhà họ Giang. Ngươi nằm mơ giữa ban ngày. Vậy nếu ta không đồng ý thì sao? Không ký, Thanh Tuyết sẽ không chịu trách nhiệm dự án của Trần Tổng. Thanh Tuyết, chúng ta đi. Đồ vô dụng. Ngươi như vậy sẽ hại mất mạng cả nhà chúng ta. Được, chúng ta đi. Muốn ép bà? Ngươi tưởng bà sợ ngươi sao? Cút ngay. Được, ta đồng ý. Bà ơi, người bị lẫn rồi. Đồ khốn. Sẽ có ngày các ngươi đẹp mặt. Thanh Tuyết, làm tốt vào, đừng làm ta thất vọng.
Bà, con sẽ cố gắng. Đi thôi. Bà cuối cùng cũng chịu ký rồi. Thật tốt. Phu nhân đang ở trong xe. Bà ấy muốn gặp cậu. Đợi anh ở đây. Tiểu Tuyết, Diệp Mặc đi đâu rồi? Ba con sức khỏe không tốt. Chúng ta về trước đi. Vậy hai người về trước đi. The film was translated and narrated by M Media. Bà bảo Trần Thúc giúp ta. Ta rất biết ơn. Chỉ vậy mà muốn ta quay về sao? Không thể nào. Bỏ ngay cái suy nghĩ đó đi. Mặc Nhi, con hiểu lầm rồi. Mẹ chỉ là nhớ con, muốn nói chuyện với con thôi. Mẹ biết mình sai rồi. Nhớ ta thì chi bằng cho ta ít tiền tiêu xài. Còn việc gì nữa không? Không có việc gì thì ta đi đây. Chuyển cho Mặc Nhi 10 triệu. Được rồi, phu nhân. 10 triệu mà muốn ta quay về. Mơ đi. Chờ sốt ruột rồi phải không? Cha mẹ đâu? Họ đi trước rồi. Vậy phu nhân gì đó tìm anh có việc gì sao? Đó là một người quen biết với Trần Thúc. Biết anh biết xoa bóp, muốn anh giúp bà ấy xoa bóp. Là vậy sao? Vẫn còn sớm. Chi bằng chúng ta đi dạo phố đi. Được. Thanh Tuyết, từ trước đến nay anh cũng chưa từng tặng em món quà nào ra hồn ra vía cả. Hôm nay anh tặng em một món quà nhé. Diệp Mặc, anh đã thay đổi rồi. Sao vậy? Thay đổi theo chiều hướng xấu rồi? Không phải. Anh trở nên cực kỳ có cảm giác an toàn. Thôi được rồi, anh đi chuẩn bị bất ngờ cho em. Ở đây, đừng chạy lung tung nhé. Thanh Tuyết. Tiểu Tĩnh. Vậy đây là tên chồng vô dụng của cô sao? Tiểu Tĩnh, đó là chồng tôi. Xin cô tôn trọng một chút. Được, chúng ta cũng lâu rồi không gặp nhau. Cùng nhau đi dạo đi. Tôi còn phải đợi chồng tôi nữa. Cô nhắn cho anh ta là được rồi. Đi. Tiểu Tĩnh, sao cô lại đưa tôi đến đây? Có người muốn gặp cô nên đã cầu xin đến tôi. Thanh Tuyết, trùng hợp quá. Chuyên gia Hứa đến rồi. Thanh Tuyết, tôi nói cho cô biết nhé, chuyên gia Hứa bây giờ chính là bác sĩ chuyên khoa cấp 1 của bệnh viện hạng 3. Người thì đẹp trai, lại giàu có. Hơn nữa, anh ấy vẫn luôn yêu cô sâu đậm. Tôi nghĩ cô có thể cân nhắc một chút. Tiểu Tĩnh, trò đùa này chẳng buồn cười chút nào. Thanh Tuyết, tôi không đùa đâu. Tên chồng vô dụng của cô sao? Đừng nói là xe 100 vạn, xe 50 vạn còn chẳng mua nổi cho cô. Hắn ta chẳng xứng với cô chút nào. Thanh Tuyết, thích không? Tặng em đấy. Chiếc xe này, một thằng ở rể như anh chỉ biết nấu nướng. Anh mua nổi sao? Vừa nhìn là biết xe thuê rồi. Chắc chắn rồi. Nếu hắn ta mua nổi thì tôi ăn nó luôn. Các người đủ rồi đấy. Chồng, mình đi thôi. Đợi đã. Muốn ăn xe của tôi? E rằng anh không có tư cách đó đâu. Thanh Tuyết, em thích món quà này chứ? Đây. Đi thôi, mình về nhà. Sau này ít chơi với mấy kẻ hám lợi đó đi. Em sẽ hư theo mất. Đi thôi. Diệp Mặc, anh lấy đâu ra tiền mua xe? Em quên rồi sao? Vừa nãy ở khách sạn, Trần Thúc bảo anh xoa bóp cho cụ già. Cụ già vui quá nên tặng xe cho anh. Cái này quý giá quá. Hay là anh trả lại cho người ta đi. Anh đã nói lúc đó rồi. Nhưng cụ già vừa nghe anh không nhận là giận. Nói nếu anh không nhận thì cụ ăn ngủ không yên.
Mau nhìn kìa, có phải tụi nó không? Vợ ơi, đi thôi. Qua đó nghe tôi nói. Đi nào. Chiếc xe đó, vừa nhìn là biết mới mua. Thật đáng ghét. Có tiền mua xe, mà không có tiền chữa bệnh cho bố. Xem tôi xử lý nó thế nào. Chuyện này bà vẫn chưa làm rõ. Biết đâu chưa chắc đã là xe mua. Mẹ, chúng con về rồi. Tiểu Tuyết, cái xe đó là sao? Mới mua. Được lắm, con bé này, con mới nhận dự án được mấy ngày mà dám dùng tiền của công ty đi mua cái xe xịn như vậy. Không phải con tự chuốc lấy phiền phức sao? Đầu óc bị lừa đá sao? Mẹ, xe đó không phải con mua, là Diệp Mặc mua. Nó mà mua nổi xe thì mẹ viết ngược chữ Vương. Mấy năm nay cậu không đi làm, đến cái quần lót của cậu cũng là con gái tôi bỏ tiền mua cho cậu. Có phải Trần thúc cho con không? Hay lắm, đồ vong ân bội nghĩa. Nhận được tiền, không lo chữa bệnh cho bố mày, không nói hai lời đã đi mua cái xe mới đó. Mẹ, không phải, xe nhà mình cũng sắp hỏng rồi. Diệp Mặc cũng nghĩ cho con mà. Hơn nữa, anh ấy cũng không tốn tiền. Con bé này, mày tưởng mẹ bị lẫn sao? Xe đó không phải mua thì là được tặng sao? Đi bán cái xe đó cho mẹ. Không bán. Đồ vô dụng, mày muốn làm phản sao? Diệp Mặc, hay là cứ nghe mẹ đi. Đây là quà anh chuẩn bị cho em. Cái nhà này, lão nương còn chưa mất thì còn chưa đến lượt cái đồ vô dụng này làm chủ. Mẹ, xem điện thoại này. 80 vạn. Con luôn nhớ bệnh của bố. Bệnh của bố con có thể chữa được, nhưng cần thời gian. Số tiền này là con mượn Trần thúc cho bố đi chữa bệnh trước. Không đủ thì con sẽ nghĩ cách. Coi như cậu còn có lương tâm. Vậy mẹ còn bán xe không? Bán cái gì mà bán? Tao với bố mày còn chưa được đi cái xe xịn như vậy. Chiếc xe này hai ông bà già lái mấy hôm. Chiếc xe cả tàng ở nhà, hai người cứ lái trước đi. Mẹ, chiếc xe này là của Diệp Mặc, mẹ không thể như vậy. Cái gì mà của cậu ấy hay của con? Của cậu ấy chẳng phải là của nhà mình sao? Chìa khóa. Sao lại không vui? Tuy xe đó là anh tặng em, nhưng bản thân em cũng chưa lái mấy lần thì bị mẹ em lấy mất rồi. Sao vậy? Muốn bù đắp cho anh sao? Muốn lấy thân báo đáp? Vậy anh đây xin. Cung kính không bằng tuân mạnh rồi. Diệp Mặc, không sao chứ? Em không cố ý. Anh không sao. Em đừng khóc, đều là tại anh. Anh thật sự không sao chứ? Thật sự không sao. Thời gian không còn sớm nữa, ngủ thôi. Không thể nào. Anh bỏ cái suy nghĩ đó đi. Thanh Tuyết, sao vậy? Hoàng Dương uy hiếp em, bắt em đến khách sạn với hắn ta một đêm. Nếu không đi, hắn sẽ dùng quan hệ khiến 3/5 đối tác tập đoàn chúng ta đều rút vốn. Tên khốn. Bài học lần trước cho hắn vẫn còn nhẹ quá. Diệp Mặc không dám làm vậy. Tuy bây giờ chúng ta có hợp tác với Trần thúc, nhưng 3/5 đối tác này đối với chúng ta mà nói là đòn chí mạng. Em yên tâm, chuyện này anh có thể giải quyết. Em gửi địa chỉ khách sạn cho anh. Hôm nay em cứ ở nhà nghỉ ngơi cho khỏe. Diệp Mặc, thôi được rồi, đừng buồn nữa. Đây không phải chuyện gì to tát. Hoàng tổng, lần này chỉ cần anh hợp tác tốt với tôi, thằng phế vật làm nhục anh không chỉ có thể báo được thù, mà Giang Thanh Tuyết, anh muốn chơi thế nào cũng được. Chơi cả năm cũng không vấn đề gì. Cái này tôi biết rõ. Chốc nữa Giang Thanh Tuyết đến rồi.
mọi người cứ vui vẻ náo nhiệt. Anh chắc chắn cô ta sẽ đến chứ? Cô ta không còn lựa chọn nào khác, trừ khi cô ta muốn Giang thị tập đoàn sụp đổ. Đi đây, Hoàng tổng. Đúng rồi, Hoàng tổng. Chờ cho đã nhé. Mỹ nhân, hôm nay tôi nhất định sẽ giày vò cô cho đã. Cục cưng, đừng vội. Anh đến đây. Sao lại là anh? Chứ anh tưởng là ai? Anh chơi cũng khá đấy. Thằng phế vật, mày dám đánh tao? Mày có biết chuyện này nghiêm trọng đến mức nào không? Nghiêm trọng thế nào? Nói thử xem. Biết điều thì bảo vợ mày đến ngủ với tao. Thằng phế vật, quỳ xuống cho tao. Như vậy tao còn có thể cân nhắc tha cho Giang gia. Nếu không, Giang gia cứ chờ tiêu đời đi. Người trông xấu xí, nghĩ cũng đẹp lắm. Để vợ ta ngủ với ngươi, ta quỳ xuống trước mặt ngươi. Ngươi nghĩ ta quan tâm sinh tử nhà họ Giang sao? Ngươi muốn làm gì? Ngươi còn muốn chơi vợ ta? Ngươi nói xem ta muốn làm gì? Ta tặng ngươi một câu: rồng có vảy ngược, chạm vào ắt mất mạng. Hôm nay ta muốn mạng ngươi. Đại ca, ta sai rồi. Đại ca, ngài tha cho ta đi. Đại ca. The film was translated and narrated by M Media. Được. Nhưng ta nói một câu, ngươi phải ghi âm với ta một câu. Nghe rõ chưa? Ngài nói Hoàng Dương ta dục vọng làm mờ mắt, bất chấp thủ đoạn, khiến tất cả đối tác của Giang thị tập đoàn rút vốn. Vì thế đã uy hiếp Giang Thanh Tuyết ngủ với ta. Nói Hoàng Dương ta sống không bằng chó lợn, dục vọng làm mờ mắt, bất chấp thủ đoạn, khiến tất cả đối tác của Giang thị tập đoàn rút vốn, còn uy hiếp Giang Thanh Tuyết ngủ với ta. Nhớ kỹ, còn có lần sau ta khiến người sống trong đau khổ, uy hiếp ta, quay video thì tưởng ta có thể tha cho các ngươi. Mơ đi. Diệp Mặc, anh đi đâu vậy? Ngồi trước đi. Chuyện thế nào rồi? Chuyện... Giang Phi bật loa ngoài. Giang Thanh Tuyết, cái đồ vô dụng. Hoàng tổng hẹn ngươi, ngươi lại không đi, lại để tên phế vật đó đánh Hoàng tổng một trận nữa. Ngươi muốn hại mất mạng nhà họ Giang chúng ta sao? Ta... Ngươi cái gì mà ngươi? Hoàng tổng bây giờ đã khiến 3/5 đối tác ngừng hợp tác với chúng ta rồi. Bà nội đang đợi lời giải thích của ngươi đấy. Để bà nội nghe máy. Ngươi bảo bà nội nghe máy là nghe sao? Ngươi tưởng ngươi là ai? Ta nói để bà nội nghe máy. Bật loa ngoài, để ta nói. Giang Thanh Tuyết, chuyện này con phải cho ta một lời giải thích. Nói với bà nội, chuyện này tối nay có thể giải quyết. Sao anh lại đánh người ta nữa rồi? Tối nay giải quyết là sao? Anh bảo em làm sao tin anh đây? Thanh Tuyết, tin anh đi. Khoảng thời gian này anh có lừa em bao giờ chưa? Alo bà nội, chuyện này tối nay nhất định sẽ được giải quyết. Tối nay. Giang Thanh Tuyết, ngươi lấy đâu ra tự tin vậy? Ngươi tưởng ngươi ngủ với Hoàng tổng một đêm là có thể giải quyết được? Mơ đi. Tôi nói giải quyết được là giải quyết được. Nhiều lời vô ích. Ngươi... Giang Thanh Tuyết, chúng ta đánh cược thế nào? Buổi tối nếu không giải quyết được, nhanh chóng cút khỏi Giang gia cho ta. Nếu ngươi làm được, ta nhường lại vị trí người thừa kế Giang gia. Nói được làm được. Hiện tại bà nội đang ở bên cạnh. Đến lúc đó nếu ngươi dám nuốt lời, ta không tha cho ngươi. Đồ ngốc mới nuốt lời. Giang Thanh Tuyết, buổi tối cứ chờ mà cút khỏi Giang gia đi. Sao anh có thể đồng ý với hắn? Anh đã đánh Hoàng tổng. Chuyện này
Dù canh có cầu xin hắn thế nào, người ta cũng sẽ không tha thứ cho nhà chúng ta đâu. Em đừng lo, chuyện này giao cho anh. Trần Thúc, thiếu gia, cậu định đi đâu vậy? Tôi đang định tìm Thúc. Trùng hợp quá, tôi tìm cậu cũng có chút việc. Vậy Thúc nói trước đi. Thiếu gia, hiện tại Diệp gia thật sự rất cần cậu. Cậu vẫn nên cùng phu nhân trở về đi. Cậu xem, ông nội sức khỏe không tốt. Em trai cậu. Thôi được rồi, Trần Thúc, chuyện này đừng nói nữa. Thiếu gia, tôi thấy, Trần Thúc, chuyện của tôi tương đối quan trọng. Tên Hoàng Dương đó uy hiếp vợ tôi. Nếu ông muốn giúp tôi, thì đi cùng tôi. Không giúp thì thôi. Thiếu gia nói gì vậy? Tôi giúp cậu, đi cùng cậu. Vậy thì lên xe đi. Vâng, cảm ơn thiếu gia. Ngồi cho vững nhé. Thằng danh con nào đây? Biết điều thì mau cút ra ngoài cho ta. Nếu không đợi ta ra tay thì ngươi đừng hòng nằm viện. Nửa tháng mà ra được đâu. Ngươi chắc chắn muốn cản ta. Ta sợ quá đi mất. Hai vị không phải là con trai của chủ tịch đấy chứ? Giả vờ trước mặt ta sao? Biết điều thì cút xéo. Bảo vệ, người đâu? Có người gây rối. Sao anh vào được đây? Người đâu? Nếu anh làm những chuyện ghê tởm đó, không sợ người của anh đều biết, vậy thì để họ vào đây. Anh muốn thế nào? Tôi đã cho anh cơ hội rồi. Tôi không làm gì cả. Anh tưởng tôi tìm anh trước đây, đánh anh một trận rồi quay video lại là xong chuyện sao? Tôi thật ra chỉ muốn xem Giang Phi có tham gia chuyện đó không thôi. Không ngờ anh lại không biết điều, khiến tôi rất thất vọng. Khiến anh rất thất vọng. Anh tưởng Trần Bình chống lưng cho anh là có thể cứu Giang ra được sao? Rồng mạnh không đè được rắn địa phương. Không hiểu sao. Ra tay. Để ta xem thằng nhãi này cứng miệng đến mức nào. Ra tay. Các ngươi đúng là làm ta nực cười. Thâu tóm sản nghiệp của ta, khiến đối tác của ta chấm dứt hợp tác với chúng tôi. Trần Bình, người họ Trần, không họ Diệp ở Trung Châu. Cái gì? Tất cả hợp đồng của công ty chúng ta đều bị cắt đứt. Lão gia cũng tức đến mức nhập viện. Ngươi, sao có thể? Nếu hắn chỉ là Trần Bình thì hắn tất nhiên không làm được. Hắn là người của Diệp gia Trung Châu, còn ta là người của Diệp gia Trung Châu, là người thừa kế duy nhất. Ngươi là người của Diệp gia Trung Châu, là người thừa kế duy nhất. Không thể nào. Ngươi rõ ràng chỉ là một tên ở rể. Diệp thiếu gia, tôi sẽ không bao giờ dám trêu chọc Giang Thanh Tuyết, sẽ không bao giờ dám chọc Giang gia nữa. Ngươi tha cho ta đi. Ngài hãy tha cho cả nhà chúng tôi. Nghe máy. Bật loa ngoài. Ghi âm. Hoàng tổng, trước tối nay, dù có chuyện gì xảy ra, cũng đừng để những đối tác đó hợp tác với Giang gia chúng tôi. Qua hết đêm nay, người muốn lấy mạng Diệp Mặc hay ngủ với Giang Thanh Tuyết đều có thể thỏa mãn ngươi. Được. Nhớ kỹ, đừng để bất cứ ai biết thân phận của ta, nếu không hậu quả ngươi biết đấy. Được. Đúng rồi. Lập tức để tất cả đối tác khôi phục hợp tác với Giang gia. Sau này em chỉ còn biết dựa vào anh thôi. Không vấn đề, cứ giao hết cho anh. Phi ca, ai cho ngươi vào đây làm phiền chuyện tốt của ta? Không phải, tôi có chuyện rất quan trọng muốn bẩm báo. Ta rất bận, có gì nói nhanh. Hiện tại Hoàng tổng đã bảo những đối tác đó khôi phục hợp tác với Giang gia rồi. Lão phu nhân vẫn chưa biết phải làm sao bây giờ. Phi ca, vậy chuyện của em? Đi, mau về nhà với ta. Phải nhanh hơn lão phu nhân. Đuổi cả nhà bọn họ ra khỏi Giang gia cho ta, nếu không ta sẽ tiêu đời. Đi, Phi ca.
Tránh ra. Đi. Phi ca. Bà nội, bà đoán xem con đã điều tra ra được gì? Nói. Giang Thanh Tuyết mua một chiếc xe xăng 200 vạn. Hoàn cảnh nhà cô ta chúng ta đều biết. Ngay cả chú con cũng không có tiền chữa bệnh. Cô ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy để mua xe? Chắc chắn là biển thủ, công quỹ của công ty rồi. Thật không thể tưởng tượng nổi. Giang Thanh Tuyết này, đi, theo ta đến nhà cô ta. Nếu thật sự như lời con nói, thì đuổi bọn họ ra khỏi Giang gia. Bà nội, sao bà đến mà không báo trước một tiếng? Ba mẹ con đi bệnh viện rồi. Tôi đến tìm cô, để cô phụ trách bộ phận kinh doanh. Mới có mấy ngày đã gây ra nhiều chuyện như vậy. Đắc tội với khách hàng, vi phạm quy định, còn biển thủ công quỹ mua xe. Trong lòng cô còn có tôi không? Bà nội, cháu không có. Không có. Giang Thanh Tuyết, cô tưởng chúng tôi ngu ngốc sao? Lúc nãy vào cửa, thấy có một chiếc xe sang trọng đậu ở cửa. Đừng có chối quanh co nữa. Ai chối quanh co? Tên vô dụng, người đã về rồi sao? Được rồi, anh giải thích xem, chiếc xe sang trọng ở cửa là chuyện gì? Là Diệp Mặc mua. Hắn ta chỉ là tên vô dụng. Hắn ta làm sao mua nổi xe xăng? Cô tưởng chúng tôi ngu sao? Không cần nói nữa. Giang Thanh Tuyết, cô thật khiến tôi thất vọng. Từ nay về sau, cô cút khỏi Giang gia cho tôi. Đây là giấy tờ mua xe của tôi, mọi người có thể đi kiểm tra. Nếu chiếc xe này có liên quan gì đến Giang thị tập đoàn, thì mọi người cứ việc đưa tôi vào đồn cảnh sát. Xe là do cậu mua. Đồ vô dụng. Lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Đúng vậy, tôi lấy đâu ra tiền? Không cần phải giải thích với các người. Chỉ vì chuyện cái xe mà muốn đuổi Thanh Tuyết ra khỏi Giang gia sao? Bà nội, bà có phải thấy Thanh Tuyết dễ bắt nạt không? Đồ vô dụng. Ngươi tưởng chỉ vì chuyện cái xe này mà bà nội mới đuổi các ngươi ra khỏi Giang gia sao? Ta hỏi ngươi, việc đã giải quyết xong chưa? Theo như thỏa thuận, hôm nay các ngươi cút khỏi Giang gia cho ta. Xem ra tin tức đến tai ngươi đã bị ngươi chặn lại rồi. Bà nội vẫn chưa biết gì cả. Đồ vô dụng, ngươi đừng có vu khống ta. Bây giờ đã đến lúc rồi. Ta vẫn chưa thấy kết quả như mong muốn. Theo như thỏa thuận, cả nhà các ngươi cút khỏi Giang gia cho ta. Giang Phi, đừng diễn nữa. Đây là đoạn ghi âm cuộc gọi giữa ngươi và Hoàng Dương. Nghe đi. Đồ vô dụng. Đoạn ghi âm này chắc chắn là giả. Ngươi muốn dùng cái này để lừa bà nội sao? Vốn tưởng ngươi là người thật thà, không ngờ ngươi lại tâm cơ như vậy, làm ra thứ này để lừa chúng tôi. Bà nội, bà nhất quyết muốn đuổi chúng con ra khỏi Giang gia sao? Nếu cậu không làm những chuyện mất hết nhân tính đó, ta sẽ không đuổi cậu ra khỏi Giang gia. Nếu cậu có thể chứng minh đoạn ghi âm này là thật, ta không những không đuổi cậu ra khỏi Giang gia, mà còn cho cậu làm người thừa kế Giang gia. Không cần. Người thừa kế nho nhỏ của Giang gia thì tính là gì? Vào đi. Bà muốn chứng minh thì tôi sẽ chứng minh. Lão phu nhân, tất cả đều là chủ ý của Giang Phi. Là hắn sợ Giang Thanh Tuyết cướp mất vị trí người thừa kế, bảo ta uy hiếp cô ấy, còn bảo ta ngủ với cô ấy, còn bảo ta đuổi cô ấy ra khỏi Giang gia. Tên khốn, người câm miệng. Con sai rồi. Tất cả những gì con làm đều là vì Giang gia. Đừng đuổi con ra ngoài. Bà nội. Vợ, anh xin lỗi. Có chuyện anh vẫn luôn giấu em. Hôm nay anh có thể nói cho em biết rồi. Anh là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu. Cái gì? Cậu là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu? Đúng vậy.
Thiếu gia chính là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu. Cái gì? Tên phế vật nhà ngươi là người thừa kế duy nhất của Diệp gia Trung Châu? Vậy ta còn là tổng thống Tiên Quốc nữa đấy. Đồ ngu, câm miệng cho ta. Tuyết Nhi, bà nội có lỗi với con. Hôm nay bà nội xin lỗi con. Giang gia sau này giao cho con. Bà nội già rồi, con nể mặt việc ông nội đã mất thì hãy tha thứ cho bà nội đi. Bà nội ơi, bà hồ đồ rồi. Tên nghịch tử này tranh giành quyền lực, đem người thân tặng cho người khác, còn giúp đỡ người ngoài hãm hại tập đoàn. Đồ không bằng súc sinh. Từ nay về sau, cả nhà các ngươi cút khỏi Giang gia cho ta. Bà nội, con sai rồi. Tuyết Nhi, chẳng lẽ con muốn bà nội quỳ xuống cầu xin con sao? Bà nội, con đồng ý. Con đồng ý với bà. Thiếu gia, phu nhân xảy ra chuyện rồi, bà ấy muốn gặp cậu lần cuối. Thanh Tuyết, mẹ anh xảy ra chuyện rồi, về nhà với anh gặp bà ấy. Đi thôi.